Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta sẽ tải video TikTok về máy điện thoại mà không dính logo. Đầu tiên thì các bạn sẽ mở ứng dụng TikTok ở trên điện thoại các bạn lên và chọn vào một video bất kỳ mà các bạn muốn tải và lưu về máy. Ví dụ như là mình muốn tải và lưu video này về máy điện thoại của mình thì mình sẽ làm các bước như sau. Ở trong video mình sẽ chọn là biểu tượng chia sẻ ở đây. Sau đó thì mình sẽ vuốt sang. Các bạn có thể chọn là phần đó là sao chép liên kết ở đây. Hoặc là các bạn bấm vào biểu tượng chia sẻ, các bạn vuốt lên, các bạn chọn vào phần thêm. Và lúc này nó cũng sẽ có cái phần để các bạn có thể sao chép liên kết, các bạn bấm vào đây để sao chép. Rồi, sau đó thì các bạn sẽ thoát ra ngoài và các bạn sẽ sử dụng một trình duyệt. Ở đây mình có thể sử dụng Chrome hoặc là Cốc Cốc. Các bạn gõ và tìm kiếm cho mình cái trang web là snaptic.app. Thì cái trang web này nó sẽ chuyên cho phép chúng ta có thể là tải và lưu video TikTok về. Ở đây nó ghi là dán liên kết TikTok vào đây. Các bạn sẽ nhấn giữ vào đây để dán. Sau đó các bạn chọn là phần dán. Sau khi các bạn đã nhấn giữ để dán cái đường link liên kết đến video TikTok, các bạn chọn là phần là download. Ở đây nó đã hiện lên cái video của các bạn. Chúng ta có thể chọn là phần là download. Rồi, ở đây nó ghi là đang tải xuống một tệp. Bây giờ thì mình sẽ thử mở cái tệp mà mình vừa tải về. Đó. Thì đây chính là cái video mà mình vừa tải về. Và đến cái bước này thì nếu như các bạn đang sử dụng điện thoại Android thì nó sẽ tự động nó lưu vào bộ sưu tập. Còn trong điện thoại iPhone thì các bạn cần phải làm thêm một cái bước nữa là các bạn cần phải lưu về phần album ảnh trên điện thoại iPhone. Bây giờ mình sẽ thoát ra ngoài. Mình vào phần bộ sưu tập. Lúc này thì cái video của mình đã được lưu về máy và mình sẽ bấm vào xem. Và cái video này của mình hoàn toàn là có âm thanh nha. Các bạn thấy là nó hoàn toàn là không có logo. Và như vậy là trên đây là mình vừa hướng dẫn các bạn cách chúng ta sẽ lưu video TikTok về trên máy điện thoại mà không dính logo.